Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi phát hiện chiếc ngự phong xà đang hướng về phía mình đuổi theo, nhận thấy kẻ truy đuổi là một lão giả Nguyên Anh sơ kỳ đỉnh phong, Hàn lão ma đã liền đưa ra một quyết định táo bạo. Hắn muốn test thử giới hạn tốc độ của bản thân, bởi thế mà Hàn Lập liền thúc giục huyết sắc phi phong đến cực hạn. Mặc dù vậy, ngự phong xà vẫn đuổi theo sát nút. Biết mình không thể chạy mãi, Hàn Lập quyết định dừng lại, đánh cược vào một trận tử chiến. Hắn thầm nghĩ, nếu ra tay có thể đánh lui thậm chí hạ sát đối phương, đương nhiên tốt nhất, nếu không được, thi triển phong lôi xí chạy thoát cũng là chuyện dễ dàng. Nghĩ là làm, ngay khi huyết quang vừa tắt, Hàn Lập xoay người đối mặt với kẻ thù, không chút do dự, hắn lập tức triệu hồi 72 thanh trúc phong vân kiếm, tạo thành kiếm trận uy nghiêm. Đồng thời, thả ra tam sắc vệ kim trùng ngưng tụ thành một bộ áo giáp, côn trùng chắc chắn bao phủ toàn thân. Chiếc ngự phong xà vừa đuổi tới nơi, thấy đối thủ đã dàn trận thì cũng dừng lại cách đó trăm trượng. Hàn Lập không nói nửa lời, lập tức ra tay trước, một tay hắn ném ra chiếc tiểu trung hóa thành khổng lồ, tay kia điều khiển hàng trăm kiếm quang, cùng lao tới muốn xé ngự phong xà thành mảnh nhỏ. Lão giả trong xe phản ứng cực nhanh, chiếc xe lập tức lùi xa để tránh sóng âm từ chiếc chuông. Lão bay ra khỏi xe, một quyền đánh ra tạo thành màn chắn lam quang, chặn đứng kiếm trận, miệng phun ra một con mãng xà màu lam bằng linh lực để cuốn lấy đám phi kiếm. Ở phía xa, hai mắt Hàn Lập thấy cảnh này thì sắc mặt khẽ biến, còn lão giả kia thì nhanh chóng thu chiếc xe lại, cất vào túi trữ vật. Vừa nhìn qua phía Hàn Lập thì đã thấy hắn xuất ra hoa lam cổ bảo, bạch quang bắt đầu chớp động. Lão giả họ Mục thấy tình thế căng thẳng liền lớn tiếng nói: "Ta và đạo hữu vốn không có thâm cừu đại hận, chi bằng tạm thời dừng tay, nghe lão phu nói một lời." Hàn Lập nhướng mày lạnh lùng đáp: "Tu sĩ cùng pháp sĩ thì có cái gì để nói, các hạ đem cỗ xe vừa rồi dâng cho ta, ta liền để các hạ rời đi, như thế nào?" Dù miệng nói vậy nhưng hắn cũng tạm dừng tay để xem đối phương muốn gì. Thế nhưng lão gia hỏa kia không hề biết điều mà còn cao giọng nói: "Chỉ cần đạo hữu trả lời có thể làm Mục mỗ hài lòng, bổn thượng sư có thể chừa cho đạo hữu một đường sống." "Trả lời ư? Ta không có gì để nói với các hạ." Mục lão giả nghe Hàn Lập nói vậy, sắc mặt có chút âm trầm đáp: "Xem ra đạo hữu lại cự tuyệt ý tốt của tài hạ." Nghe một lời này, Hàn Lập không muốn tiếp tục dây dưa mà hợp nhất toàn bộ kiếm quang thành một thanh cự kiếm khổng lồ dài 20-30 trượng, chém nát con mãng xà lam và bổ thẳng xuống đầu lão giả. Tuy nhiên, thanh cự kiếm do Hàn Lập ngưng tụ bị ti võng của lão giả vây khốn, dù chém mạnh cũng không thoát ra được. Thấy vậy, lão giả họ Mục không để Hàn Lập kịp trở tay mà lập tức ra đòn trước. Lão kết ấn liên tục khiến luồng linh quang trên đầu nổ tung, hóa thành vô số băng tinh sắc bén tỏa ra hàn khí kinh người. Sau đó, lão ta mở rộng hai tay chỉ thẳng vào Hàn Lập và lạnh lùng quát: "Đi!" Ngay lập tức, mưa băng dập trời như tên bắn lao xuống bao vây lấy Hàn Lập. Đối mặt với uy thế kinh người, nam chính của chúng ta tuy kinh ngạc nhưng phản ứng cực nhanh. Một mặt hắn tế ra hoa lam cổ bảo, mặt khác vỗ túi linh thú thả ra đàn tam sắc vệ kim trùng. Đàn trùng không tấn công mà điên cuồng bay quanh, chủ nhân tạo thành một lớp trùng cháo hộ thân. Hoa lam cổ bảo hóa thành bạch khí cuốn lấy và thu nhỏ một phần băng tinh, số băng tinh còn lại đánh vào trùng cháo phát ra tiếng phốc phốc liên hồi. Lớp vỏ bảo vệ bằng côn trùng bị phá rách nhưng lập tức hồi phục nguyên trạng, lớp này đè lớp khác khiến đòn tấn công của lão giả hoàn toàn vô hiệu. Trong lúc lão giả đang sững sờ vì tuyệt kỹ băng tinh thuật luyện từ huyền tinh hàn khí của mình bị chặn đứng, Hàn Lập liền phản công bằng chiếc tiểu trung màu bạc. Tiếng chuông vang lên khiến lão giả choáng váng, tối sầm mặt mày, suýt nữa ngã khỏi không trung. Lão vội vã tạo lớp bạch quang bảo hộ. Ngay sau đó, tiếng chuông thứ hai vang lên, tạo thành lốc xoáy âm thanh đánh thẳng vào tấm lưới đang giữ cự kiếm. Đến nước này, lão giả kinh ngạc thốt lên, không ổn nhưng đã quá muộn, tấm lưới bị sóng âm phá vỡ, thanh cự kiếm thoát khốn liền điên cuồng chém xuống đầu lão giả. Lão hoảng hốt di chuyển né tránh đòn chí mạng, rồi vội triệu hồi viên bảo châu về đỉnh đầu để gia cố phòng thủ. Sau loạt giao tranh chớp nhoáng, cả hai tạm dừng lại quan sát nhau. Lão giả họ Mục nhìn thấy hoa lam cổ bảo trong tay Hàn Lập tỏa ra hàn khí khắc chế được băng thuật của mình thì vô cùng kiêng kỵ. Lão cất tiếng hỏi: "Bổn thượng sư vừa phát ra linh thuật chính là bị đạo hữu dùng vật ấy phá vỡ, đây là bảo vật gì, đạo hữu có thể giới thiệu qua một chút được không?" Hàn Lập cười nhạt đáp: "Bảo vật ư, tạm thời xem như vậy, về phần đây là vật gì, nếu các hạ đồng ý đem linh thuật lúc nãy nói ra tại hạ có thể tiết lộ một chút." Nghe vậy, Mục lão giả tức giận quát: "Động một chút là đòi công pháp cùng tài vật của người khác, thói ngang ngược vô lễ của ngươi quá đáng rồi, chẳng lẽ là thiên nam tu sĩ, thiếu tông chủ của môn phái nào ư?" Nhìn vẻ mặt kinh nghi của đối phương, Hàn Lập nhìn gã ta bằng nửa con mắt rồi lớn giọng quát: "Tên man gì, nhà ngươi còn chưa xứng biết được tôn danh của bản tọa." Biết rằng không thể thương lượng được nữa, Mục lão giả quyết định tung đòn sát thủ. Lão ném ra một ngọn núi nhỏ màu đen, trong tích tắc nó hóa thành một tòa hắc sơn khổng lồ cao trăm trượng. Hàn Lập chém cự kiếm vào ngọn núi nhưng vết chém lập tức liền lại. Lão giả chỉ tay, ngọn núi đen khổng lồ bất ngờ xuất hiện ngay trên đầu Hàn Lập và giáng xuống. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, tiếng sấm vang lên, phong lôi xí của Hàn Lập xuất hiện sau lưng. Hắn bay lên cao, chính thức chuyển sang thế tấn công. Đến đây thì cũng hết tập 173 phàm nhân tu tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.